Ta chỉ thích cưỡi cơn gió mạnh đạp luồng sông dữ, chém cá kình giữa biển khơi, chứ quyết không chịu khom lưng làm tỳ thiếp cho người. Hay, hay. Lê Minh tôi xin kính chào chủ tướng. Kìa Lê Quân, tại sao hôm nay Lê Quân lại thay đổi cách xưng hô, làm cho trinh tôi. Dân, thưa chủ. Từ thuở ấu thơ chúng ta đã cùng học chung thầy, chung một đường gươm mũi giáo. Lê Quân thường gọi trinh này là cô Úc, thế tại sao hôm nay. Chuyện cũ ngày xưa đừng nên nhắc lại, khi lòng tôi đầy uất hận không tan. Chuyện gian san giờ đây xin ghi thác tai nạn, thù dân tộc, thù nhà năng ganh. Triều tiên công nửa đường gãy gánh bỏ, biết mấy công trình ở đất Quân An này. Lê Minh tôi xin vòng tay để góp cùng nhân dân ra sức dẹp tâm lặng. Hãy thế thân mình và xin hãy cho tôi sao trước một lời thôi. Đất trời xét soi ngày hôm nay, Lê Minh tôi xin thề trước vong linh người chủ tướng anh hùng, bằng tất cả chân thành, bằng máu nóng trong tim. Thưa chủ tướng, đây là lá quyết thư và toàn bộ kế hoạch, xin nhận cho thủ tướng ra đi. Chỉ trở lại đây khi nào tan bóng giặc thù, lời ta từ xin chủ tướng hiểu lòng tôi. Ơ kìa Lê Quân, trá hàng sang trại giặc. Dân, thưa chủ tướng. Lê tướng quân, ta mời Lê tướng quân hãy ngồi xuống đây. Dạ, dạ dạ, không. Tướng quân cứ ngồi đi. Dạ, thưa chủ tướng. Nếu đã gọi ta là chủ tướng thì ta ra lệnh cho tướng quân phải ngồi. Nhớ, khi nào có lệnh của ta mới được phép đứng lên, nghe rõ chưa? Xin tuân lệnh. Lê tướng quân, tướng quân ơi, dần Lê Minh tôi xin đa tạ, xin đa tạ trước tấm chân tình của chủ tướng. Giờ đây xin bái biệt, bái biệt, bái biệt.
À khoan, Lê Huynh, hãy chờ ta trong giây lát. Rượu đào đây non sông đang chờ người, đây ước mong toàn dân xin ghi nhớ, gió cầu tiếng ai lên đường, lời vàng xin ghi nhớ trên đường xa mang vào lòng. Sông ơi xin thề rằng mang chiến công về trên quê hương yêu dấu. Gió cầu tiếng người đi. Nữ chủ ơi thù hận nào thâm bằng thù hận ngoài xâm, còng ạch mang gông bắt ép dân ta ngàn năm nô lệ bầu quyết quang sụt sôi bên anh thép, xin thề trước vàng xanh lên đứng lên gìn giữ nước non này, đưa tiễn một người đi đi vào nơi hiểm nguy bên men rượu chơi đầy, trọng trách nặng nề trao cả cơ đồ, trao cả non sông. Ôi niềm vinh hạnh trong tay của một người dũng tướng. Miệng lần lần ta nghe hồn thiên gọi, đuôi sông kêu trên vàng nẻo đăng trình. Trai nơi sói làng ngang hiểm nguy đang chờ, nơi đây bao kẻ thân thương đêm ngày đợi trong ngày vinh quang chiến công mang về, mang sứ mang vì dân ta dân thân, ngàn hiểm nguy xem thường. Đời trong ngày vinh quang chiến công mang về, một lần nữa ta thay lời trăm họ trao trọng trách nặng nề và hy vọng ở Lê Huynh. Thưa chủ tướng, đã được sự ủy nhiệm của chủ tướng thì dù giảng tử nhất sinh, trước chủ tướng Lê Minh tôi xin thề bằng danh dự liệt binh chờ ngày quật khởi đánh đuổi sầm lăng, ta lấy lại cơ đồ phút lên đường nghe rào rực tâm can, tôi sẽ cắt đầu thù đem về tế trước mộ phần minh chủ. Đi đi quân ta hẹn ngày tao ngộ, khi nước non này sạch bóng sầm lăng. Máu, máu ơi khoan tuôn chảy, cho ta vẹn lời hứa buổi chia tay. Kìa phất phới lá cờ bay, thấy xác giặc ngổn ngang, ta nở một nụ cười mang nguyên. Lê Minh tôi còn một điều sao hết
là phải cố gắng quay về cho được, và đến trước mộ phần người chủ tướng anh hùng mà ta hứa bồi ra đi, mang đồng hồ về tới quê hương cho người hạ và nơi chinh sông, rồi gửi xác thân này nơi đất mẹ thân. Thương nhớ đi về sông mãi giữa lòng tôi.